Chọn giang hồ hiểm ác, vạn vật đổi thay, chỉ có nền nhà lát sơn đá là vững bền như khí phách anh hùng. Xưa kia lão tổ lưu lại tuyệt kỳ, sơn đá lát sàn, chịu lực vô song, chống thầm tựa bích hãi vô phong. Bảo đợi trôi qua, nhà cửa tận hoang, chỉ có ai luyện thành tuyết kỳ sơn đá mới giữ được long thành. Nền nhà vốn bắc mệnh, sàn gỗ mới ăn, nay nhờ sơn đá hóa rộng vươn mây. Nội lực chưa đủ, đừng xây nhà vôi, hãy để sơn đá hoa cưng hổ thế cho sàn. Lát xong 3 lớp, chân bước nhẹ như tiên, lòng yên như ngọc. Không phải linh thạch, cũng chẳng là ngọc tỷ, đó là sơn đá hoa cương, báu vật của thế gian. Người tu tiên cần linh khí, kẻ xây nhà cần sơn đá. Gạch trơn, gỗ mục, tất thầy đều thua, gặp sơn đá như gặp cao nhân đổ kiếp. Một lớp sơn, 1000 cân lực, nhà chưa đẹp nên chưa lát, cho vội cưới vợ.